sướng lắm các bạn. Chạy dài tới ngoài luôn. Đúng nghiêng nghiêng cái máy các bạn, ghê chưa. Này cái này cái chỗ đìa lắp hay gì đâu mà lúng dữ. Đìa lắp. Nó bơm nước sâu á. Có chiếc máy kéo luôn. Đang chạy vô luôn các bạn ơi. Rồi gần tới khúc lúng rồi nè các bạn. Tới đầu dạc rồi lúng rồi. Có lúng mấy đầu dạc không? Đó, nó chạy rất là ngon. Rồi thấy đầu dạc rồi lúng rồi các bạn. Rồi nó quay lại chạy vòng tiếp tục. Chạy cho thành công cái đầu dạc lúng rồi. Nó không có dẻo cả nhà, nó có dẻo nha các bạn. Nó cũng đúng mà chạy được thôi, cũng là sâu mà cũng chạy được, có rắc chân. Đi xa lắm rồi các bạn. Rồi tới ngoài nữa rồi. Chú mới kéo chạy ngang này quay các bạn coi luôn ha. Vậy nổi không? Bườn vô cây cối. Này mới kéo, anh này mới kéo sẵn sàng chạy vô các bạn. Điện hết cống lúa là vô đó. Điện chuyên nghiệp quá không? Người dân đi xe kéo điện rất là ngon luôn, chuyên nghiệp. Ok không? Quá chuyên nghiệp các bạn. Còn 2 bao nữa rồi. Này máy kéo xài đi vô các bạn, máy cắt thì đang cắt máy kéo xài đi vô nè. Ngang bờ ngang cái lỗ lúng nè. Này dắt chở ít này dắt chạy ngang được. Bánh này bự nè. Đó, bự ghê rồi.
rồi, không có lại nha. Rồi kết thúc video đó luôn các bạn.